Đưa cô bác, có ai ở đây càng uống thuốc trào ngược thì lại càng sợ ăn không ạ? Sợ ăn no thì sợ ăn muộn thì nóng ngực, sợ nằm xuống thì axit trào lên, mà không ăn thì bụng cồn cào khó chịu. Cái khổ là ở chỗ, mình không dám làm gì quá, mà trào ngược vẫn cứ quay lại đều đều. Nhiều cô bác uống thuốc rất nghiêm chỉnh, đúng liều, đúng giờ, nhưng chỉ cần ngưng một thời gian là cảm giác nóng rát cổ họng, chua, tức ngực lại xuất hiện. Lúc đó mới thấy mệt mỏi, vì không biết rốt cuộc là do bệnh khó trị hay do mình còn thiếu một điều gì đó rất căn bản mà chưa ai nói rõ. Và điều tôi sắp nói, đây có thể khiến cô bác bất ngờ. Trào ngược ngoan cố, không chỉ do axit nhiều, mà do dạ dày đã mất khả năng tự làm dịu. Khi niêm mạc yếu, chỉ cần một bữa ăn hơi lệch giờ, một chút căng thẳng là axit lập tức vượt trào. Chính vì vậy, bên cạnh thuốc, dạ dày rất cần một thứ giúp nó dịu lại mỗi ngày, không kích thích, không làm lạnh bụng, không làm tăng axit. Và thứ đó lại nằm ngay trong gian bếp của nhiều nhà, bột sắn dây. Nhưng tôi nói trước với cô bác, bột sắn dây không phải ai dùng cũng đỡ, có người uống vào lại thấy trào ngược nặng hơn. Sự khác biệt không nằm ở bột, mà nằm ở cách kết hợp. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với cô bác 4 cách kết hợp bột sắn dây, mỗi cách phù hợp với một kiểu trào ngược khác nhau. Nếu cô bác xem hết, cô bác sẽ biết mình nên dùng cách nào, dùng vào lúc nào để dạ dày êm hơn mà không lo phản tác dụng. Với rất nhiều cô bác bị trào ngược lâu năm, điều khiến mình khổ nhất không phải là hơi hay đầy bụng, mà là cái cảm giác nóng rát âm ỉ từ trong dạ dày lan lên cổ họng. Có khi chỉ ăn một chén cơm nóng cũng thấy rát, uống một ngụm nước ấm cũng thấy khó chịu. Cảm giác ấy không dữ dội ngay, nhưng nó kéo dài, làm mình luôn trong trạng thái căng thẳng, ăn uống lúc nào cũng dè chừng. Đây là dấu hiệu rất rõ cho thấy niêm mạc dạ dày đã bị tổn thương, lớp bảo vệ mỏng đi, để axit dễ dàng tấn công lên trên. Trong tình trạng này, nếu chỉ tìm cách ép axit xuống thì chưa đủ. Dạ dày lúc này cần được làm dịu và che chở, giống như một vết trầy cần được băng lại trước khi lành. Bột sắn dây có tác dụng làm dịu rất tốt, nhưng nếu dùng đơn lẻ thì hiệu quả thường chỉ ở mức tạm thời. Khi muốn dạ dày êm hơn rõ rệt, nhiều cô bác đã nhận ra rằng cần thêm một thứ giúp làm lành và bảo vệ sâu hơn. Và thứ đó, rất quen thuộc trong gian bếp của nhiều nhà, chính là mật ong. Khi bột sắn dây được pha chín hoàn toàn, để ấm vừa phải, rồi thêm vào một lượng nhỏ mật ong nguyên chất. Hai thứ này bổ trợ cho nhau theo một cách rất nhẹ nhàng. Bột sắn dây tạo ra một lớp mềm mịn, đi xuống dạ dày giống như một tấm đệm, giúp giảm ma sát của axit lên niêm mạc. Trong khi đó, mật ong không làm mát lạnh, mà lại giúp làm dịu vùng đan viêm, hỗ trợ niêm mạc hồi phục từ từ. Nhiều cô bác khi dùng theo cách này thường nhận ra sự thay đổi, không phải ngay trong 1-2 lần, mà là sau vài ngày, vài tuần. Cảm giác nóng rát giảm dần, cổ họng bớt cay, ăn xong, không còn phải ngồi im chờ cơn trào lên như trước. Quan trọng hơn, tâm lý cũng nhẹ đi, vì mình không còn sợ mỗi bữa ăn nữa. Điều đáng nói là sự kết hợp này không gây sốc cho dạ dày, không làm bụng lạnh, cũng không kích thích axit tăng lên. Nó giống như một cách chăm sóc đều đặn, mỗi ngày một chút, để dạ dày có thời gian tự ổn định lại. Tuy nhiên, tôi cũng phải nói thật để cô bác không áp dụng máy móc. Sự kết hợp này chỉ phù hợp với những người trào ngược kiểu nóng rát, xót dạ dày. Nếu cô bác thuộc nhóm hay đầy hơi, bụng lạnh, nhiều, nhất là về chiều tối, thì dạ dày lúc này lại cần một hướng xử lý khác. Khi đó, bột sắn dây phải đi cùng một vị có khả năng làm ấm và giúp khí trong bụng đi xuống, nếu không thì trào ngược vẫn dễ tái diễn. Chính từ điểm này, câu chuyện về bột sắn dây bắt đầu mở ra những hướng kết hợp khác nhau. Mỗi hướng nhắm vào một nguyên nhân khác nhau của trào ngược, chứ không phải ai cũng dùng chung một cách. Và ở phần tiếp theo, tôi sẽ nói đến một sự kết hợp như vậy, rất quen thuộc, rất đời thường, nhưng nếu dùng đúng thì lại giúp nhiều cô bác thoát khỏi cảnh đầy bụng, hơi, trào ngược dai dẳng suốt nhiều năm. Nhưng thực tế không phải ai bị trào ngược cũng có cảm giác nóng rát dữ dội. Rất nhiều cô bác nói với tôi rằng không sót mấy, không đau nhiều, nhưng bụng lúc nào cũng nặng, ăn một chút là đầy, hơi liên tục, càng về chiều tối càng khó chịu. Có khi chưa ăn gì mà hơi đã đẩy lên cổ, cảm giác tức ngực, thở không sâu được. Trong những trường hợp như vậy, vấn đề không nằm hoàn toàn ở axit mạnh, mà nằm ở chỗ khí trong dạ dày bị ứ lại. Dạ dày của người lớn tuổi thường yếu và lạnh hơn, khả năng co bóp kém đi, khiến thức ăn và khí không được đẩy xuống ruột đúng nhịp. Khi khí bị kẹt lại, nó sẽ tìm đường thoát lên trên và kéo theo cả axit. Đó là lý do vì sao nhiều cô bác càng hơi thì càng trào ngược. Lúc này, nếu chỉ dùng bột sắn dây để làm mát và làm dịu, dạ dày có thể dễ chịu được một lúc, nhưng khí vẫn còn đó, và trào ngược rất dễ quay lại. Cơ thể lúc này cần thêm một yếu tố giúp làm ấm nhẹ, để dạ dày hoạt động trơn tru hơn, nhưng phải là cái ấm rất vừa, nếu quá tay sẽ phản tác dụng. Khi bột sắn dây được pha chín như thường lệ,
rồi uống cùng nước gừng hãm thật loạn. Cảm giác đầu tiên không phải là nóng, mà là ấm từ từ trong bụng. Sự ấm này giống như đánh thức dạ dày làm việc trở lại, giúp khí trong bụng bắt đầu di chuyển xuống dưới, thay vì bị dồn ứ và đẩy ngược lên trên. Nhiều cô bác khi dùng theo cách này nhận ra sự thay đổi rất rõ. Sau một thời gian ngắn, bụng bớt nặng, hơi thưa dần, cảm giác tức ngực về chiều không còn khiến mình phải ngồi im chờ đỡ khó chịu. Khi khí đã thông, trào ngược tự nhiên cũng giảm theo, chứ không cần phải ép axit xuống bằng mọi giá. Tuy nhiên, tôi vẫn phải nhắc cô bác một điều để dùng cho an tâm. Sự kết hợp này chỉ phù hợp với những người bụng lạnh, đầy hơi nhiều, ăn vào thấy nặng. Nếu cô bác thuộc nhóm hay nóng trong miệng khô, táo bón, hoặc đang dùng thuốc chống đông máu, thì không nên áp dụng theo cách này, vì chỉ cần thêm ấm nhẹ cũng có thể gây khó chịu. Và nếu cô bác thuộc nhóm khác nữa, tức là ăn vào thấy đau, âm ỉ vùng thượng vị, dạ dày nhạy cảm, có tiền sử viêm hoặc loét, thì lúc này mục tiêu không còn là thông khí hay làm ấm, mà là giúp niêm mạc dạ dày hồi phục sâu hơn, để trào ngược không còn tái đi tái lại mỗi khi ăn uống. Đó cũng là mảnh ghép tiếp theo mà tôi sẽ nói đến, để cô bác thấy rằng bột sắn dây không chỉ giúp cắt triệu chứng, mà nếu kết hợp đúng, nó còn giúp dạ dày khỏe lại từ gốc rễ. Khi trào ngược đi kèm với cảm giác đau, âm ỉ vùng thượng vị, ăn vào là thấy cồn cào, thậm chí có lúc đau nhói nhẹ, đó là dấu hiệu cho thấy niêm mạc dạ dày đã bị tổn thương khá rõ. Có cô bác mô tả rất đúng, không nhiều, không đầy mấy, nhưng ăn xong là thấy đau, bụng khó chịu kéo dài, ngủ cũng không yên. Trong tình trạng này, dạ dày không còn cần thêm làm mát hay làm ấm nữa, mà cần được nuôi lại và phục hồi từ bên trong. Nếu cứ tiếp tục kích thích, dù là kích thích nhẹ, thì vết viêm rất khó lành, trào ngược, vì thế mà cứ lặp đi lặp lại. Lúc này, bột sắn dây đóng vai trò như một lớp nền rất tốt, nhưng để giúp niêm mạc thật sự hồi phục, nó cần đi cùng nghệ, không phải để làm cây, mà để hỗ trợ chống viêm và tái tạo. Nghệ, khi dùng đúng cách và đúng liều, giúp làm dịu các ổ viêm âm ỉ, giảm cảm giác đau và hỗ trợ niêm mạc dạ dày liền lại chậm rãi nhưng bền. Khi bột sắn dây được pha chín, để nguội bớt rồi hòa cùng một lượng rất nhỏ nghệ đã lọc kỹ, vị không hăng, không gắt, uống vào thấy bụng dịu lại khá rõ. Sự kết hợp này không tạo cảm giác đỡ ngay, mà là đỡ dần từng ngày. Cái đau âm ỉ giảm trước, rồi cảm giác cồn cào cũng nhẹ hơn, ăn uống bắt đầu dễ chịu hơn. Nhiều cô bác dùng theo cách này thường nhận ra một điều rất rõ, dạ dày không còn phản ứng quá mức với thức ăn như trước. Trước kia, ăn một chút là đau, giờ thì ăn xong thấy êm hơn, không phải ngồi co người chờ cơn khó chịu qua đi. Đây là dấu hiệu cho thấy niêm mạc đang được hồi phục, chứ không chỉ là các triệu chứng tạm thời. Tuy nhiên, tôi cũng phải nói thẳng để cô bác không dùng sai. Sự kết hợp này không phù hợp với người bụng quá lạnh hay đầy hơi nhiều, vì nghệ có thể làm khí trong bụng khó thoát nếu dùng không đúng. Nó chỉ thật sự phát huy tác dụng khi dạ dày đang yếu do viêm, đau, xót, chứ không phải do ứ khí. Và đến đây, khi dạ dày đã được làm dịu, khí đã thông, niêm mạc bắt đầu hồi phục, vẫn còn một yếu tố cuối cùng rất quan trọng mà nhiều cô bác hay bỏ sót. Đó là ổn định axit và giữ cho dạ dày không bị kích thích trở lại về đêm, thời điểm trào ngược dễ tái phát nhất. Phần tiếp theo, tôi sẽ nói đến sự kết hợp cuối cùng này, một cách rất đơn giản, rất hiền, phù hợp với người lớn tuổi, nhưng lại đóng vai trò như hàng rào bảo vệ để trào ngược không quay lại khi cô bác đã ngủ yên. Có rất nhiều cô bác nói với tôi rằng trào ngược của mình không phải lúc nào cũng dữ dội. Ban ngày ăn uống còn chịu được, chỉ hơi cồn cào nhẹ. Nhưng cứ đến tối, nhất là khi nằm xuống, là cảm giác khó chịu lại quay về. Không hẳn là nóng rát dữ dội, mà là một cảm giác không yên trong ngực, cổ họng vướng vướng, tim đập hơi nhanh, nằm nghiêng bên nào cũng không thật sự dễ chịu. Những lúc ấy, dạ dày giống như không chịu ngủ yên, cứ âm thầm phản ứng suốt đêm. Với kiểu trào ngược này, vấn đề không còn nằm ở việc axit quá nhiều hay thức ăn khó tiêu nữa, mà nằm ở chỗ môi trường trong dạ dày thiếu ổn định. Dạ dày của người lớn tuổi vốn đã nhạy cảm, chỉ cần hơi kích thích là co bóp thất thường, khiến axit dễ trào lên dù không ăn uống gì thêm. Nếu chỉ tìm cách làm mát hoặc làm ấm, hiệu quả thường không bền, vì gốc rễ là sự mất cân bằng kéo dài. Trong trường hợp này, bột sắn dây cần được kết hợp với cam thảo, một vị rất quen trong đông y, nhưng lại hay bị hiểu lầm. Cam thảo không phải để làm ngọt cho dễ uống, cũng không phải để trị đau cấp tính, mà được xem là vị thuốc điều hòa và làm dịu lâu dài. Khi đi cùng bột sắn dây, cam thảo giúp giữ cho dạ dày ở trạng thái ổn định, giảm những co bóp thất thường và hạn chế sự kích thích của axit. Bột sắn dây có xu hướng làm mát và tạo lớp phủ mềm, còn cam thảo thì giúp giữ nhịp cho dạ dày, để mọi hoạt động diễn ra chậm rãi, đều đặn hơn. Sự kết hợp này không tạo cảm giác tác động mạnh, không khiến người dùng thấy đỡ ngay tức thì, mà mang lại cảm giác êm dần, yên dần. Chính điều này lại rất quan trọng với người lớn tuổi, vì dạ dày không
không còn chịu được những thay đổi đột ngột. Nhiều cô bác khi dùng sắn dây kết hợp cam thảo một thời gian đã nhận ra một điểm rất đáng quý, ban đêm ngủ yên hơn, ít bị đánh thức bởi cảm giác cồn cào hay vướng cổ. Có người nói rằng trước kia cứ gần sáng là phải thức dậy vì khó chịu, còn sau này thì giấc ngủ liền mạch hơn, tinh thần ban ngày cũng nhẹ hơn. Khi dạ dày được nghỉ ngơi trọn vẹn vào ban đêm, khả năng hồi phục tự nhiên cũng tốt hơn rất nhiều. Điều hay của sự kết hợp này nằm ở chỗ tính bền và tính an toàn. Nó không đánh mạnh vào axit, không ép dạ dày phải thay đổi nhanh, mà giúp cơ thể tự điều chỉnh lại từ từ. Với những cô bác bị trào ngược lâu năm, dùng thuốc nhiều mà vẫn hay tái phát, thì chính sự ổn định này lại là thứ còn thiếu bấy lâu nay. Chính vì vậy, khi nhìn lại toàn bộ quá trình, cô bác sẽ thấy bột sắn dây không phải chỉ có một cách dùng. Khi đi với từng vị khác nhau, nó đảm nhận những vai trò khác nhau, lúc làm dịu, lúc thông khí, lúc nuôi lại niêm mạc và lúc giữ cho dạ dày yên ổn lâu dài. Mỗi sự kết hợp là một mảnh ghép, và khi ghép đúng mảnh với đúng người, trào ngược sẽ yếu dần đi một cách rất tự nhiên. Trước khi cô bác áp dụng những sự kết hợp này, tôi muốn nhắc thêm vài điều rất quan trọng để mình dùng cho đúng người, đúng lúc, tránh trường hợp thấy người khác hợp mà mình dùng lại không thấy dễ chịu. Trước hết, bột sắn dây bắt buộc phải được nấu chín hoàn toàn. Nhiều cô bác có thói quen pha sống cho nhanh, nhưng với dạ dày yếu, nhất là đang trào ngược, uống bột sống rất dễ gây lạnh bụng, đầy hơi, thậm chí làm trào ngược nặng thêm. Chính ở đây không cần đặc, chỉ cần bột trong, sánh nhẹ là đủ. Thứ hai, cam thảo tuy hiền nhưng không nên dùng quá nhiều và không dùng liên tục quanh năm. Với người huyết áp cao, người hay phù chân, hoặc đang dùng thuốc tim mạch nên dùng lượng rất nhỏ và không kéo dài. Cam thảo có tác dụng điều hòa tốt, nhưng nếu lạm dụng thì lại gây giữ nước, không có lợi cho cơ thể tuổi già. Thứ ba, nếu cô bác đang điều trị trào ngược bằng thuốc theo chỉ định của bác sĩ, thì những cách này không thay thế thuốc mà chỉ đóng vai trò hỗ trợ. Cô bác vẫn dùng thuốc đều, chỉ ăn uống khéo hơn để dạ dày có điều kiện hồi phục nhanh và bền hơn. Tuyệt đối không tự ý bỏ thuốc khi chưa trao đổi với bác sĩ. Ngoài ra, mỗi cơ địa phản ứng khác nhau. Có cô bác hợp với cách này, có cô bác lại hợp với cách khác. Khi áp dụng, cô bác nên bắt đầu với lượng nhỏ, dùng vài ngày rồi lắng nghe cơ thể. Nếu thấy bụng êm hơn, ngủ dễ hơn, ăn uống nhẹ nhàng hơn thì tiếp tục. Còn nếu thấy đầy bụng, khó chịu thì nên dừng lại và điều chỉnh, không nên cố. Điều quan trọng nhất mà tôi muốn cô bác nhớ là không có một cách nào hợp với tất cả mọi người. Trào ngược ở tuổi già là câu chuyện của sự mất cân bằng lâu năm, nên muốn cải thiện cũng cần sự kiên nhẫn. Chỉ cần mình hiểu cơ thể mình cần gì, chọn đúng sự kết hợp phù hợp, làm đều đặn và nhẹ nhàng, thì dạ dày sẽ dần dần ổn lại theo cách tự nhiên nhất. Thưa cô bác, trào ngược dạ dày không phải là chuyện một sớm một chiều, và cũng không phải chỉ cần một mẹo là xong. Nhưng qua những gì tôi vừa chia sẻ, cô bác có thể thấy một điều rất rõ, dạ dày của mình không chỉ cần dập triệu chứng, mà cần được chăm sóc đúng cách và đúng hướng. Bột sắn dây vốn là thứ rất quen, rất hiền, nhưng khi biết kết hợp cho đúng, nó không còn là món uống cho mát nữa, mà trở thành một cách hỗ trợ dạ dày nhẹ nhàng và bền bỉ. Mỗi sự kết hợp là một cách giúp dạ dày cân bằng lại, từ việc làm dịu, thông khí, nuôi lại niêm mạc cho đến giữ ổn định về lâu dài. Không cần làm tất cả cùng lúc, chỉ cần chọn đúng thứ hợp với mình nhất và dùng đều đặn. Tôi mong cô bác đừng vội vàng, hãy cho dạ dày thời gian nghỉ ngơi và hồi phục, giống như chăm một mảnh đất đã mệt mỏi lâu năm. Khi nền đã ổn, cây tự khắc sẽ khỏe. Nhiều cô bác chỉ sau vài tuần đã thấy ăn uống dễ hơn, ngủ yên hơn, không còn phải sống chung với cảm giác thấp thỏm vì trào ngược mỗi ngày. Và xin cô bác nhớ giúp tôi một điều cuối cùng, những chia sẻ hôm nay chỉ mang tính tham khảo, không thay thế cho điều trị y khoa. Nếu cô bác đang dùng thuốc, hãy tiếp tục theo hướng dẫn của bác sĩ và xem những cách này như người bạn đồng hành giúp dạ dày mình đỡ vất vả hơn. Nếu cô bác thấy những điều tôi nói hôm nay có ích, hãy giữ lại cho mình và nếu có thể, chia sẻ cho một người thân đang khổ vì trào ngược giống mình. Biết đâu, chỉ một sự chia sẻ nhỏ lại giúp người khác tìm được con đường nhẹ nhàng hơn cho cái bụng của họ. Chúc cô bác dạ dày êm hơn, ăn ngon hơn và những ngày sắp tới không còn bị trào ngược làm phiền nữa.